Số mắc mới COVID-19 giảm còn 72.556 ca, Vĩnh Phúc bổ sung 13.498 F0. Ngày 1 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 72.556 ca COVID-19 với hơn 51.000 F0 cộng đồng. Đến nay Việt Nam đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ về số ca COVID-19. Tính từ 16 giờ ngày 31 tháng 3 đến 16 giờ ngày 1 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 72.556 ca nhiễm mới. Trong đó 1 ca nhập cảnh và 72.555 ca ghi nhận trong nước, giảm 8.272 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh. Thành phố có 51.351 ca trong cộng đồng, Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 7.734 F0, tiếp đó là Nghệ An 3.226, Đắk Lắk 3.099, Phú Thọ 3.087, Yên Bái 2.998, Lào Cai 2.804, Bắc Giang 2.705, Quảng Ninh 2.450, Hà Giang 2.294, Vĩnh Phúc 2.202, Quảng Bình 2030, Thái Bình 1922, Lạng Sơn 1890, Bắc Cạn 1770, Tuyên Quang 1588, Sơn La 1569, Bắc Ninh 1375, Vĩnh Long 1331, Cao Bằng 1273, Bình Định 1226, Hải Dương 1215, Hà Nam 1188, Hưng Yên 1181, Thái Nguyên 1152, Cà Mau 1135, Hòa Bình 1096, Lâm Đồng 1088, Quảng Trị 1084, Tây Ninh 1030, Bình Dương 982, Ninh Bình 951, Lai Châu 937, Bến Tre 919, Điện Biên 854, Hà Tĩnh 737, Đà Nẵng 734, Thành phố Hồ Chí Minh 725, Bình Phước 667, Nam Định 616, Quảng Ngãi 568, Thừa Thiên Huế 555, Bà Rịa, Vũng Tàu 524, Đắk Nông 494, Thanh Hóa 482, Trà Vinh 419, Phú Yên 394, Hải Phòng 378, Khánh Hòa 323, Bình Thuận 314, Quảng Nam 263, An Giang 170, Bạc Liêu 156, Kon Tum 143, Kiên Giang 125, Long An 120, Đồng Nai 69, Sóc Trăng 59, Cần Thơ 48, Tiền Giang 27, Hậu Giang 25, Ninh Thuận 23, Đồng Tháp 12. Ngày 1 tháng 4, Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 13.498 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Hải Dương, -1.649, Hưng Yên, -603, Cao Bằng, -357. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Vĩnh Phúc, +163, Bình Dương, +155, Đắk Nông, +68. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 86.561 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.650.663 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 97.615 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 9.642.929 ca, trong đó có 7.603.659 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.782.516, Thành phố Hồ Chí Minh 595.310, Nghệ An 395.097, Bình Dương 377.548, Hải Dương 345.273. Về tình hình điều trị, trong ngày có 87.463 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 7.606.476 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.541 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 1.704 ca, thở oxy dòng cao HFNC 213 ca, thở máy không xâm lấn 59 ca, thở máy xâm lấn 209 ca, ECMO 0 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 31 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 1 tháng 4 ghi nhận 33 ca tử vong tại Phú Thọ, 4 ca trong 2 ngày, Bạc Liêu 3, Bắc Giang 2, Bến Tre 2, Đồng Nai 2, Nghệ An 2, Phú Yên 2, Sóc Trăng 2, An Giang 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bình Định 1, Bình Phước 1, Cà Mau 1, Đà Nẵng 1, Đắk Lắk 1, Gia Lai 1, Hà Giang 1, Lâm Đồng 1, Quảng Bình 1, Thanh Hóa 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1, Vĩnh Long 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 47 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.526 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 31 tháng 3 có 231.292 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 206.338.189 liều.